Chiều qua Triệu Lệ Dĩnh và con trai bị một số săn ảnh vây quanh chen lấn để chụp ảnh, dẫn đến xô xát. Sau khi làm rõ tin đồn ngoại tình với một đạo diễn, Triệu Lệ Dĩnh lại một lần nữa bị paparazzi nhắm đến vì con trai, với những hành vi xô đẩy và gây chú ý trên phim trường. Ngành công nghiệp paparazzi này đen tối đến mức nào? Chiều ngày 18 tháng 11, tại một nhà hát ở Bắc Kinh, Triệu Lệ Dĩnh và con trai 6 tuổi bị một số paparazzi vây quanh cố gắng chụp ảnh, dẫn đến xô xát. Tối hôm đó, hãng phim của cô đã đưa ra một tuyên bố mạnh mẽ kêu gọi chấm dứt việc quay phim và phát tán hình ảnh trẻ vị thành niên, đồng thời đe dọa sẽ có hành động pháp lý. Chỉ trong vòng 4 giờ, tuyên bố đã được chia sẻ hơn 100.000 lần. Đây không phải là lần đầu tiên, cô đã tuyên bố rõ ràng quan điểm của mình, đừng lợi dụng trẻ em để quảng cáo. Nói thẳng ra, việc người nổi tiếng xuất hiện trước công chúng là một phần công việc của họ, nhưng đứa trẻ chỉ đơn giản là đến xem kịch, không ai mua vé để bị phơi bày trước công chúng. Tuyên bố của hãng phim: chúng tôi tha thiết yêu cầu phóng viên truyền thông không chĩa máy quay vào trẻ vị thành niên, vừa là lời kết, vừa là lời nhắc nhở. Một bên là sự lo lắng và kiềm chế của người mẹ, bên kia là mạng lưới săn ảnh béo bở đằng sau hậu trường. Ai cũng thấy cuộc đối đầu này sẽ không dễ dàng kết thúc. Nhìn lại 6 tháng qua, tình hình càng trở nên phức tạp hơn. Vào tháng 5 năm nay, tin đồn ngoại tình giữa Triệu Lệ Dĩnh và đạo diễn Triệu Đức Nhân lan truyền rộng rãi, và cô đã trực tiếp phủ nhận tin đồn, nhấn mạnh rằng họ chỉ là đồng nghiệp. Một người trong ngành cho biết Triệu Đức Nhân đã xem tất cả các tác phẩm của cô trước khi mời cô đóng phim, và họ thỉnh thoảng có tương tác ngoài đời, thậm chí còn giúp chơi với con cô. Sự tương trợ lẫn nhau giữa những người bạn này đã bị thế giới bên ngoài hiểu sai, làm dấy lên tin đồn. Tuy nhiên, phản ứng của cô rất dứt khoát và thẳng thắn. Sau đó, cả hai trở lại làm việc mà không có thêm rắc rối nào, và chủ đề này đáng lẽ nên kết thúc ở đó. Điều đau lòng hơn là dù cô tránh được những lời đàm tiếu tình ái, cô vẫn không thể thoát khỏi những ống kính máy ảnh chĩa vào con mình. Ngày 19 tháng 9, những bức ảnh cô băng qua đường cùng con trai đã được lan truyền rộng rãi. Cô đã đăng một dòng trạng thái với tư cách là một người mẹ, cầu xin sự riêng tư cho con mình. Lúc đó, giọng điệu của cô rất nhẹ nhàng, giống như những lời khuyên nhủ kiên nhẫn của mọi phụ huynh ở cổng trường. Nhưng hóa ra, sự nhượng bộ của cô không dẫn đến bất kỳ hậu quả nào. Ngày 18 tháng 11, tại rạp chiếu phim, hành vi xô đẩy, chen lấn và móc túi suýt chút nữa đã gây ra hỗn loạn. Không phải đứa trẻ nào cũng có thể chịu đựng được cảnh tượng như vậy. Tại sao điều này lại xảy ra? Câu trả lời rất thực tế, bảng giá lưu hành trong ngành rất đơn giản. Ảnh chân dung của người nổi tiếng với con cái dao động từ 5.000 đến 50.000 nhân dân tệ. Độ phân giải càng cao và bối cảnh càng riêng tư thì giá càng cao. Ảnh độ nét cao chụp con cái của những người nổi tiếng hàng đầu có thể được bán với giá vài nghìn nhân dân tệ. Và chỉ cần một video ghi lại cảnh người nổi tiếng chăm sóc con với hơn 10 triệu lượt xem là đủ để tạo ra doanh thu quảng cáo. Chụp ảnh tự nhiên đã trở thành một ngành kinh doanh, và trẻ em trở thành mục tiêu. Sự phân bổ lưu lượng truy cập của nền tảng và khả năng khôi phục tài khoản đã tạo ra khoảng trống cho thị trường đen này. Chúng có thể ẩn náu khi tình hình trở nên căng thẳng và tấn công trở lại khi tình hình lắng xuống. Những sự việc này không phải là trường hợp cá biệt, một số trường hợp gần đây đặc biệt đau lòng. Vào tháng 10, con gái của một người nổi tiếng hàng đầu đã bị paparazzi theo dõi đến trường mẫu giáo, và những bức ảnh độ nét cao chụp khuôn mặt cô bé đã được rao bán công khai. Ngay cả sau khi tài khoản bị tạm thời khóa, những bức ảnh về môi trường xung quanh cô bé vẫn tiếp tục được đăng tải. Đầu tháng 11, một diễn viên được kính trọng đã theo dõi con trai mình ở cự ly gần khi họ đang chơi trong khu phố. Đứa trẻ đã sợ hãi và không dám ra ngoài một mình. Sau khi cảnh sát được gọi đến, chỉ có một lời cảnh cáo bằng lời nói được đưa ra vì không có hậu quả nghiêm trọng nào xảy ra. Vào giữa tháng 11, địa chỉ trường học của một ngôi sao nhí bị rò rỉ, dẫn đến một cuộc tụ tập của người hâm mộ và paparazzi tại trường. Bên ngoài cánh cửa, cuối cùng họ buộc phải chuyển trường. Bạn sẽ thấy rằng việc công bố hình ảnh chỉ là bề nổi, đằng sau đó là việc rò rỉ thông tin cá nhân và những rủi ro an toàn lâu dài của họ. Xét về mặt pháp lý, vấn đề này không hề mơ hồ. Lý Xí Cheng, luật sư tại công ty luật Haichin Bắc Kinh, chỉ ra việc theo dõi, quay phim và công bố hình ảnh con nhỏ của người nổi tiếng mà không có sự đồng ý của họ là một hành vi vi phạm quyền riêng tư điển hình. Wei Zheng, luật sư tại công ty luật Cao Bằng Bắc Kinh, Nam Kinh, nhấn mạnh kể cả khi hình ảnh bị làm mờ, nó cũng không làm thay đổi bản chất của hành vi nhìn trộm, nó vẫn có thể làm lộ quỹ đạo cuộc đời của đứa trẻ và gây ra các mối nguy hiểm về an toàn. Nói một cách thẳng thắn, việc làm mờ không phải là một lá chắn, càng không phải là một sự từ chối trách nhiệm pháp lý. Chiến dịch đặc biệt Thanh Lãng trước đây của Cục Quản lý Không gian mạng Trung Quốc đã xử lý hơn 20.000 tài khoản bất hợp pháp và xóa hơn 150.000 nội dung khiêu dâm. Định hướng quản lý đã rõ ràng, nhưng các nỗ lực thực thi vẫn cần phải tiếp tục. Từ góc độ tâm lý, tác hại là mãn tính. Chuyên gia tâm lý trẻ em Lý Mỹ Kim nhắc nhở chúng ta, khoảng 6 tuổi,
trẻ em đang trong giai đoạn hình thành nhận thức về bản thân, việc thường xuyên tiếp xúc với công chúng có thể dẫn đến thiếu an toàn. Bạn nghĩ, một bức ảnh đơn lẻ có thể thay đổi nhận thức của trẻ về tôi là ai và thế giới có an toàn không? Bạch Yến Tùng từng nói, chúng tôi trân trọng công việc của những người nổi tiếng, nhưng chúng tôi không có quyền lợi dụng gia đình họ. Câu nói này nên được ghi nhận trong các thỏa thuận cộng đồng của tất cả các nền tảng. Nhìn vào bức tranh toàn cảnh, việc bảo vệ quyền không chỉ là một trào lưu nhất thời. Vụ kiện bảo vệ quyền của Triệu Lệ Dĩnh trong 2 năm qua đã có những tiến triển, với việc một số bên vi phạm bị liệt vào danh sách không đáng tin cậy và bị hạn chế chi tiêu, chứng minh rằng các công cụ pháp lý không chỉ để trưng bày. Cũng có tiền lệ ở Trung Quốc, đội ngũ của Vương Phi đã kiện các tài khoản liên tục vi phạm quyền của Lý Yên. Sau khi thắng kiện vào cuối năm 2024, các tài khoản liên quan đã công khai xin lỗi và bồi thường, đồng thời nền tảng này cũng đã xóa một lượng lớn nội dung quay lén, qua đó ngăn chặn hiệu quả sự hỗn loạn. Nhìn ra nước ngoài, Brad Pitt và Angelina Jolie đã thúc đẩy California thông qua đạo luật bảo vệ trẻ em người nổi tiếng, quy định rằng việc quay phim trẻ vị thành niên dưới 16 tuổi mà không được phép có thể bị phạt tối đa 10.000 đô la và tối đa 6 tháng tù. Một đạo luật duy nhất ngăn chặn việc quay phim những thứ không nên quay, nâng cao trình độ quản trị. Đây chính là sức mạnh của hệ thống. Quay lại vấn đề này, sự việc này, sự thay đổi trong thái độ của studio Triệu Lệ Dĩnh từ kêu cứu sang bảo vệ quyền lợi của mình, thể hiện sự leo thang trong lập trường của họ và sự tự vệ của một người mẹ. Những người trong ngành nhận thấy rằng sau khi tuyên bố được đưa ra vào ngày 18 tháng 11, việc xem xét các chủ đề liên quan của nền tảng đã trở nên nghiêm ngặt hơn đáng kể. Điều này cho thấy dư luận không chỉ quan sát thụ động mà còn có thể thúc đẩy các nền tảng thực hiện trách nhiệm của mình. Tuy nhiên, ngoài các nền tảng, truyền thông cần phải nhấn nút đóng cửa và các tay săn ảnh và tài khoản gián điệp cần phải ngừng coi trẻ em như hàng hóa. Sự phản đối của khán giả là điểm khởi đầu cho sự phá vỡ chuỗi này. Nói cách khác, việc ngưỡng mộ bất kỳ ai là chấp nhận được, nhưng việc quan sát con cái của bất kỳ ai thì không. Người của công chúng không phải là hàng hóa công cộng và trẻ vị thành niên không phải là nguồn lực công cộng. Đây không phải là cuộc tranh cãi giữa người hâm mộ và kẻ ghét bỏ, mà là ranh giới giữa người lớn và luật lệ. Khi chúng ta nói không với việc paparazzi quay phim, chúng ta đang nói có với sự an toàn và phát triển của trẻ em. Nếu cần một tín hiệu rõ ràng hơn, thì đó chính là sự kiềm chế trong mỗi lần chia sẻ lại. Đừng nhấp chuột, đừng lan truyền, đừng tin vào nó. Một số người đặt câu hỏi, liệu vấn đề này có thể được giải quyết triệt để không? Câu trả lời không dễ dàng, nhưng không phải là không có con đường. Luật pháp cần phải mạnh mẽ hơn, các nền tảng cần phải nhanh hơn, truyền thông cần phải tự giác hơn, và các bậc phụ huynh cần phải kiên quyết hơn. Một nỗ lực chung của toàn xã hội có thể biến việc chụp ảnh lén trẻ em thành một ngành kinh doanh thực sự rủi ro cao, lợi nhuận thấp. Nó có thể không bị xóa bỏ hoàn toàn trong một sớm một chiều, nhưng mỗi hành động tích cực và mỗi nội dung bị xóa bỏ đều là một bước tiến. Mong rằng lần tới khi trẻ em bước vào rạp hát, các em sẽ nhìn thấy ánh đèn sân khấu chứ không phải những chiếc máy quay lạnh lẽo.